dẫn, thiết thực, uy tín, nơi cung cấp những thông tin blockchain nổi bật nhất hàng tuần. Những chia sẻ và góc nhìn đa chiều đến từ các chuyên gia blockchain hàng đầu hiện nay, nơi mọi thắc mắc của bạn sẽ được giải đáp. Toàn cảnh blockchain phát sóng vào 19 giờ thứ 6 hàng tuần trên YouTube, Facebook Toàn cảnh blockchain và TikTok Blockchain News. Những nội dung chính sẽ có trong Toàn cảnh blockchain ngày hôm nay. Ứng dụng đột phá trong triển lãm blockchain. Ngân hàng Argentina quay xe cấm giao dịch crypto. Ra mắt máy ATM NFT. Người Mỹ có thể mua iPhone bằng tiền điện tử. Blockchain Talk, Hiệp hội Blockchain thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia. Hoan Lan kính chào quý vị khán giả của chương trình Toàn cảnh Blockchain được phát sóng định kỳ vào lúc 19 giờ thứ 6 hàng tuần trên hệ thống kênh YouTube, Facebook Toàn cảnh Blockchain và TikTok Blockchain News. Chương trình là nơi cập nhật những thông tin nóng hổi, những xu hướng thị trường cũng như kết nối quý vị gặp gỡ các chuyên gia uy tín hàng đầu trong lĩnh vực blockchain để có những lời khuyên, thông tin hữu ích. Và ngay sau đây, mời mọi người cùng đến với những tin tức nổi bật nhất trong tuần qua với Blockchain Hot News. Ngày 17 tháng 5, tại Hà Nội, Hiệp hội Công nghệ Chuỗi khối Việt Nam, Hiệp hội Blockchain Việt Nam chính thức ra mắt và tiến hành đại hội thành lập tại triển lãm quốc tế ICE. Theo quyết định số 343 QĐ-PNV được Bộ Nội vụ phê duyệt vào ngày 27 tháng 4 năm 2022, Hiệp hội Công nghệ Chuỗi khối Việt Nam, Hiệp hội Blockchain Việt Nam được cho phép thành lập, trở thành tổ chức có pháp nhân chính thức đầu tiên quy tụ những người đam mê nghiên cứu và ứng dụng công nghệ blockchain trên toàn lãnh thổ Việt Nam. Trong buổi công bố cũng có sự góp mặt của ông Phan Đức Trung, Phó Chủ tịch Thường trực của Hiệp hội Blockchain Việt Nam. Hiệp hội Blockchain ra mắt mong muốn nâng một cái tầm quan điểm về phát triển blockchain. Không chỉ là dự án mà đấy là những cái dài hạn về tầm nhìn phục vụ ứng dụng. Thứ hai, nó là một cái hành lang pháp lý kết nối với các cái cơ quan quản lý của Việt Nam để tạo ra một cái môi trường thu hút các nhà đầu tư vào ngành nghề dự án blockchain trên toàn cầu. Ngoài ra còn có sự góp mặt của một số đại diện doanh nghiệp như ông Hoàng Sơn Việt, Community của Binance, bà Đặng Thị Thu Thảo, CBO Cardiachen, Nguyễn Quân, CBO Cộng Trời, tiến sĩ Bùi Thanh Duyên, đồng sáng lập và giám đốc khoa học công ty Genetica và đặc biệt là MCV Group, một trong những nhà sản xuất nội dung hàng đầu Việt Nam. COO MCV Go, công ty thuộc MCV Group, ông Phạm Ngọc Duy Liêm cũng tham dự và chia sẻ về định hướng khi đầu tư vào mảng blockchain. Bên cạnh cái sản phẩm số thì chúng tôi cũng nhìn thấy được cái tiềm năng của công nghệ blockchain. MCV Group tự hào giới thiệu 3 dự án tiềm năng Speed Couple, Fun2Star và Smart Launch đang thu hút sự quan tâm của đông đảo người dùng. Speed Couple là ứng dụng hẹn hò tích hợp công nghệ blockchain. Fun2Star là cổng kết nối toàn diện và mang lại nhiều giá trị gia tăng giữa nghệ sĩ, cộng đồng fan và nhãn hàng. Smart Launch là ứng dụng chuyên tư vấn và cung cấp các gói giải pháp tích hợp blockchain cho các doanh nghiệp truyền thống, từ khâu ý tưởng đến phát hành token đến cộng đồng IDO. Trong khuôn khổ sự kiện triển lãm blockchain, còn có 11 công ty khác đang hoạt động trong lĩnh vực blockchain đến trưng bày giới thiệu những công nghệ mới tại các quầy booth trong buổi triển lãm. Cũng tại lễ ra mắt, Hiệp hội Blockchain Việt Nam đã công bố chương trình hợp tác toàn diện về thúc đẩy chiến lược ứng dụng blockchain trong kinh tế số và chuyển đổi số quốc gia, và các đối tác là các hiệp hội, doanh nghiệp, tổ chức đào tạo trực tuyến để cùng tạo ra các sản phẩm công nghệ của Việt Nam tham gia được trong thị trường blockchain toàn cầu, cũng như phát triển nguồn nhân lực trong lĩnh vực blockchain. Mỹ thưởng nóng 15 triệu USD cho thông tin về nhóm ransomware Conti. Phần thưởng bao gồm 10 triệu USD cho việc nhận dạng hoặc xác định vị trí của các nhà lãnh đạo chủ chốt của nhóm và 5 triệu USD cho thông tin dẫn đến việc bắt giữ bất kỳ ai tham gia vào sự cố ransomware biến thể Conti. FBI ước tính hơn 1.000 nạn nhân đã thực hiện vượt quá 150 triệu USD tiền thanh toán ransomware cho nhóm Conti, khiến biến thể ransomware trở thành biến thể tốn kém nhất từng được ghi nhận. Vào tháng 4, CNBC báo cáo rằng nhóm Conti đã bị thiệt hại do rò rỉ thông tin chi tiết về quy mô, lãnh đạo và hoạt động kinh doanh cũng như mã nguồn của ransomware. Đây dường như là một hành động trả thù được thúc đẩy bởi Conti nhằm ủng hộ cuộc tấn công Ukraine của Nga. Cũng trong tháng 4, Flipping Computer đã báo cáo rằng một trình duyệt tải phần mềm độc hại mới có tên PumpLB là công nghệ phát triển mới nhất của nhóm Conti, thay thế cửa hậu Pazza Launcher được sử dụng để cung cấp các tải trọng ransomware.
Theo các nhà nghiên cứu, sự xuất hiện của PalmPP trong các chiến dịch lừa đảo cùng với việc giảm sử dụng Bazaar Launder nhằm mục đích phân phối các phần mềm độc hại, mã hóa tệp. Ngân hàng Argentina quay xe cấm giao dịch crypto. Ngân hàng Trung ương Argentina đã quyết định cấm các giao dịch crypto không được kiểm soát trong các ngân hàng truyền thống, từng được coi là một quốc gia thân thiện với crypto. Tình thế đã dao động ở Argentina sau khi Quỹ tiền tệ quốc tế báo cáo gây áp lực cho các nhà hoạch định chính sách. Thông báo này được đưa ra vài ngày chỉ sau thông báo của ngân hàng lớn nhất của Argentina, Banco Galicia, quyết định thêm giao dịch crypto. Điều này thể hiện một lệnh cấm thực tế bởi vì hiện tại không có tài sản kỹ thuật số được quy định trong nước. Cơ quan quản lý cho biết hành động của họ được thiết kế để giảm thiểu rủi ro liên quan đến crypto cho cả các nhà đầu tư và toàn bộ hệ thống tài chính. Ngân hàng Trung ương Argentina cho rằng các ngân hàng nên tập trung nỗ lực vào việc tài trợ cho nền kinh tế thật thay vì tài sản kỹ thuật số. Hơn nữa, nó ngụ ý rằng các giao dịch này sẽ liên quan đến các tổ chức không được kiểm soát, được thành lập bên ngoài Argentina. Điều này có thể vi phạm luật hiện hành. Hành động này được đưa ra sau một cảnh báo vào tháng 5 năm 2021, trong đó các nhà chức trách nhấn mạnh những rủi ro của tài sản kỹ thuật số và khuyên các nhà đầu tư nên thận trọng trong các quyết định đầu tư của họ. Những rủi ro này bao gồm biến động cao, tấn công mạng, rửa tiền và tài trợ khủng bố, cũng như vi phạm các hoạt động trao đổi tiền tệ xuyên quốc gia, Ngân hàng Trung ương cho biết. Ủy ban Liên minh châu Âu ủng hộ lệnh cấm đối với stablecoin trên quy mô lớn. Nhiều quan chức châu Âu dường như đứng về phía quan điểm của các bộ trưởng tài chính EU, những người đã đề xuất các biện pháp cứng rắn nhằm ngăn chặn việc sự phát triển của stablecoin để thay thế đồng euro và yêu cầu ngừng phát hành nếu các giao dịch đạt 1 triệu đồng mỗi ngày. Cụ thể, các nhà lập pháp EU đang cố gắng hoàn thiện luật crypto mang tính bước ngoặt được gọi là quy định về thị trường tài sản tiền mã hóa với hàng loạt cuộc đàm phán khác nhau kéo dài hàng tháng qua, song vẫn chưa đi đến một kết quả thực sự rõ ràng vào thời điểm hiện tại. Theo đó, trong ngày 12 tháng 5 đã xuất hiện một nguồn tài liệu bị rò rỉ cho thấy Hội đồng EU đang muốn ngăn chặn stablecoin bắt đầu hoạt động nếu chúng trở nên quá phổ biến. Theo kế hoạch của họ, các nhà quản lý có thể ra lệnh cho nhà phát hành bất kỳ stablecoin nào vượt quá 200 triệu euro, tương đương 211 triệu USD và 1 triệu giao dịch hàng ngày ngừng phát hành cho đến khi những con số này trở lại dưới ngưỡng quy định. Động thái mới nhất từ châu Âu được đưa ra ngay trong thời điểm ngành tiền mã hóa nói chung đang lâm vào tình thế cực kỳ nhạy cảm, đặc biệt đối với mã stablecoin khi trong những ngày vừa qua thị trường phải chịu hậu quả vô cùng nặng nề từ sự kiện Terra và USD. Ra mắt máy ATM NFT, vừa qua công ty BitStop đã tạo nên cơn địa chấn trong cộng đồng crypto khi tiết lộ về kế hoạch trình làng những máy ATM NFT đầu tiên trên thế giới. Tại hội nghị Bitcoin Miami 2022, công ty BitStop đã hé lộ về kế hoạch cho ra mắt máy ATM NFT đầu tiên trên thế giới, không chỉ giúp phân phối NFT mà còn tích hợp tính năng Mint NFT trực tiếp. Theo thông tin được công bố, các máy ATM NFT sẽ được xây dựng ở 29 phố thuộc quận Tài chính Manhattan, được đồng vận hành dựa trên nền tảng Neon NFT. Khi sử dụng, các mã đặc biệt sẽ được phân phối và chuyển đổi từ Neon, giúp NFT gửi thẳng đến ví điện tử của khách hàng. BitStop hiện đang nằm trong top 5 nhà phát triển máy ATM tiền điện tử lớn nhất thế giới, với số lượng là 1.747 máy, chiếm 4,8% trên tổng 36.688 máy ATM toàn cầu. Đây là một lợi thế để công ty đến từ Tây Ban Nha sớm thực hiện hóa kế hoạch của mình và tạo ra những điều kiện giúp thay đổi cuộc đua tài sản số mang tên NFT. Người Mỹ có thể mua iPhone bằng tiền điện tử. Theo The Verge, nhà mạng Dish Network đang xây dựng mạng không dây trên blockchain, mở ra tương lai cho phép người dùng mua iPhone bằng Bitcoin và các loại tiền điện tử khác. Stephen Stokoe, giám đốc điều hành Boost Mobile thuộc sở hữu của Dish Network cho biết, dịch vụ di động này có tên Book Infinite, dự định ra mắt vào mùa thu. Ngoài mua iPhone, người dùng có thể đổi số phút nghe gọi không sử dụng đến thành NFT, thậm chí đổi thành đồng đót. Tuần trước, Acer cho biết mạng 5G của Dish Network đã ra mắt khách hàng ở Las Vegas sau nửa năm thử nghiệm. Người dùng sẽ trả 30 USD mỗi tháng để trải nghiệm dịch vụ 5G không giới hạn, gọi điện, nhắn tin miễn phí và có thể nhận được phần thưởng là các NFT. Tuy nhiên, đến nay, giá trị của những NFT này vẫn chưa thực sự rõ ràng. Dish Network cho biết công ty không đại diện hoặc đảm bảo về chất lượng cũng như cam kết về giá trị của các NFT hay khả năng giao dịch.
đại diện nhà mạng khẳng định đang tìm cách mở rộng dịch vụ đến nhiều nơi khu vực khác tại Mỹ với mục tiêu tiếp cận 20% dân số vào tháng 6. Hiện chưa rõ cách họ vận hành tiền điện tử trên blockchain và cho phép giao dịch như thế nào, nhưng giới chuyên gia đánh giá cách tiếp cận của Disk khá độc đáo, có thể đưa nhiều người đến gần hơn với công nghệ blockchain. Tháng 2 năm ngoái, Apple cũng cho phép tích hợp với tiền điện tử BitPay vào Apple Wallet và Apple Pay, đồng nghĩa việc người dùng có thể thanh toán trực tiếp trong cửa hàng và kho ứng dụng của Apple bằng Bitcoin. Pháp trở thành quốc gia châu Âu lớn đầu tiên bật đèn xanh cho Binance. Mới đây, sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất thế giới Binance đã được các cơ quan quản lý chấp thuận để vận hành sàn giao dịch tiền điện tử của mình ở Pháp. Công ty hiện đã được cơ quan giám sát thị trường chứng khoán Pháp liệt kê là nhà cung cấp dịch vụ tài sản kỹ thuật số đã đăng ký, cho phép sàn cung cấp các dịch vụ giao dịch và lưu ký cho đồng ảo Bitcoin và các loại tiền điện tử khác. Binance hiện cũng là nhà cung cấp dịch vụ tài sản kỹ thuật số được quản lý đầy đủ ở Pháp. David Princey, giám đốc điều hành của Binance Pháp nhận định rằng việc đăng ký cấp phép cho Binance tại Pháp là một cột mốc quan trọng đối với tiền điện tử ở châu Âu. Đặc biệt, các cấp độ bảo vệ mới sẽ giúp phát triển việc áp dụng tiền điện tử ở Pháp và châu Âu. Việc áp dụng nhiều hơn sẽ giúp mang lại tính thanh khoản tốt hơn cho thị trường. Điều này sẽ được người dùng và cộng đồng nói riêng đón nhận. Việc được IMF chấp thuận sẽ được Binance cung cấp các dịch vụ giao dịch và lưu ký cho Bitcoin và các loại tiền điện tử khác ở Pháp một cách hợp pháp. Động thái này khiến Pháp trở thành quốc gia châu Âu lớn đầu tiên bật đèn xanh cho Binance. Ngân hàng kỹ thuật số lớn nhất Mỹ Latin sẽ phân bổ 1% cho BTC. Nubank, ngân hàng kỹ thuật số lớn nhất ở Brazil và Mỹ Latin, thông báo rằng họ đã hợp tác với Paxos để cho phép khách hàng của ngân hàng mua, bán và lưu trữ tiền điện tử trực tiếp thông qua Nubank. Cùng với việc ra mắt các dịch vụ giao dịch tiền điện tử, Nubank thông báo sẽ phân bổ khoảng 1% tài sản ròng của mình cho Bitcoin thông qua Nu Holdings, công ty mẹ của Nubank. Theo một tuyên bố từ Nubank, việc mua Bitcoin và Ethereum có thể được thực hiện từ 0,20 USD và sẽ được thực hiện vào tháng 5. Dịch vụ đầu tư tiền điện tử sẽ được triển khai đầy đủ vào cuối tháng 6. Nubank cũng thông báo rằng việc tích hợp với tiền điện tử nhằm mục đích mở rộng và cải thiện khả năng tiếp cận thị trường đang phát triển này, loại bỏ sự phức tạp và khó khăn cho khách hàng khi mua, giữ và bán các loại tiền kỹ thuật số thông qua ứng dụng mà không cần mở tài khoản mới hoặc chuyển tiền mặt. Công ty đã xác nhận kế hoạch mở rộng ngoài việc chỉ cung cấp BTC và ETH trong tương lai, nhưng không nói rõ về những tài sản nào sẽ được đưa vào. Thông qua một bộ API, Paxos sẽ cho phép Nubank cung cấp các dịch vụ hỗ trợ tiền điện tử cho khách hàng. Nubank được cho là có hơn 50 triệu khách hàng chỉ riêng ở Brazil. Theo Paxos, quan hệ đối tác của họ với ngân hàng kỹ thuật số thể hiện một động thái chiến lược quan trọng khi Mỹ Latin tiếp tục phát triển thành một trung tâm tiền điện tử. Nam Du xin kính chào quý vị và tất cả các bạn đã trở lại với Toàn cảnh Blockchain. Chương trình cập nhật cho quý vị những thông tin mới nhất, những diễn biến nóng hổi của thị trường, kết nối quý vị đến với những chuyên gia uy tín hàng đầu trong lĩnh vực để lắng nghe những chia sẻ và kinh nghiệm của họ về ngành này. Chương trình sẽ được phát sóng định kỳ vào 19 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh YouTube, Facebook Toàn cảnh Blockchain và kênh TikTok Blockchain News. Và ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng đến với một tập Toàn cảnh Blockchain đặc biệt. Đây là sự kiện của lễ ra mắt Hiệp hội Blockchain Việt Nam. Hiện tại thì Nam Du đang có mặt tại lễ ra mắt của Hiệp hội Blockchain Việt Nam. Thì đây là một tổ chức ra đời nhằm kết hợp và thúc đẩy sự hợp tác giữa các tổ chức cá nhân đang làm việc trong lĩnh vực blockchain với các tổ chức chính phủ. Thì hôm nay chúng ta sẽ công bố ban chấp hành, ban cố vấn và các thành viên của Hiệp hội Blockchain Việt Nam. Trong sự kiện này sẽ có sự tham gia của các lãnh đạo cao cấp của chính phủ, các lãnh đạo và cũng như những người đang làm việc và lao động trong lĩnh vực blockchain. Thì anh có thể cho một số những đánh giá về cái ý nghĩa của việc ra mắt của Hiệp hội Blockchain Việt Nam trong thời điểm hiện tại được không? Nếu mà nói công bằng thì tại Việt Nam ấy, thì không có nhiều dự án blockchain ra mắt, mà hiểu đúng thì nó là những cái dự án gọi là về GameFi hoặc là những dự án mà mọi người mong muốn làm Metaverse. Còn nếu trên toàn cầu thì các dự án blockchain ra mắt thì một dự án nó chạy rất là dài hơi. Thế thì cái việc mà ra mắt Hiệp hội Blockchain thì bọn anh muốn nó có một cái tầm nhìn của Việt Nam về cái định hướng là làm sao mà Việt Nam mình phải có một cái hướng nghiên cứu cũng như là ứng dụng blockchain vào trong cuộc sống. Bắt đầu từ doanh nghiệp, chúng ta mới chỉ bắt đầu bằng dự án, nó là những cái tựa như là incubator. Thì những incubator đấy nó phải qua rất nhiều một quá trình từ startup cho đến accelerator, hoặc là rồi nó mới có thể trở thành những các cái ứng dụng vào trong những công ty.
Thế còn ở trên thế giới thì cái việc mà ứng dụng vào blockchain nó bắt đầu từ các cái nghiên cứu dài hạn, từ các cái thay đổi trong các cái corporate hoặc enterprise. Tóm lại kết luận nghĩa là Hiệp hội Blockchain ra mắt mong muốn nâng một cái tầm quan điểm về phát triển blockchain, không chỉ là dự án mà đấy là những cái dài hạn về tầm nhìn phục vụ ứng dụng. Thứ hai, nó là một cái hành lang pháp lý kết nối với các cái cơ quan quản lý của Việt Nam để tạo ra một cái môi trường thu hút các nhà đầu tư vào ngành nghề dự án blockchain trên toàn cầu. Như vậy thì không biết là anh có thể chia sẻ thêm một số những cái kế hoạch và những cái ý định của Hiệp hội Blockchain để mà hiện thực hóa những cái tầm nhìn vừa rồi. Thực ra thì cái đấy anh đã chia sẻ ở trong cái chương trình hành động là sơ bộ. Nó điểm thứ nhất là sẽ phải tổ chức một cái hội nghị blockchain mang tính thượng đỉnh để nó quy tập các nhà đầu tư thế giới rồi các cái nhà phát triển dự án ứng dụng blockchain. Thứ hai là một cái thay đổi về trong định hướng về quan niệm về tài sản số tại Việt Nam. Hiện nay cái khái niệm về tài sản ảo nó đang tồn tại và nó tạo ra những các cái nhìn cũng như cái hệ lụy xã hội. Thứ ba là nó là cái khái niệm về enterprise chain. Enterprise chain chính là cái mà anh nói, nó không phải là hình thành bởi những các cái incubator mà các doanh nghiệp phải đưa vào để nó trở thành ứng dụng có lợi cho doanh nghiệp. Thứ tư ấy là gọi là CBDC, tức là khái niệm về nó gọi là đồng tiền số của ngân hàng trung ương. Mà hiện nay thì cái việc này là chính phủ cũng đang thúc đẩy, mà Việt Nam chúng ta nếu như là bắt đầu chưa bắt tay vào nghiên cứu thì cái ứng dụng nó rất là chậm. Thứ năm ấy thì là cái về an toàn thông tin. An toàn thông tin trong tài sản số thì anh muốn đưa ra cái đề cập nó không phải chỉ có hack về mặt công nghệ, mà an toàn thông tin nó phải đảm bảo giữa môi trường pháp lý, nghĩa là an toàn nhưng mà và bảo vệ thông tin. Thế thì đấy là một cái khái niệm mà hòa trộn giữa cái chuyện mà là để đảm bảo cho một cái tài sản được hình thành, người ta không bị có cái lỗ hổng về bảo mật, về hành lang pháp lý. Đấy, nó giống như là chúng ta có thể tìm được hacker nhưng mà có cách nào xử lý chế tài hay không, đúng không? Và thứ hai nữa là nếu chúng ta có một cái hàng rào bảo vệ xử lý chế tài tốt thì liệu chúng ta có cần duy trì một cái chi phí cao cho bảo mật hay không, đúng không? Thế thì đấy là một cái nó pha trộn. Thế thì hy vọng là những cái chương trình này đề ra thì nó cũng là một cái nó làm được, thì chúng ta sẽ thấy một cái sự thay đổi ở vai trò của hiệp hội, đánh dấu cái bản đồ về gọi là blockchain trên toàn cầu cả về mặt chính sách ứng dụng. Thì cái này em muốn hỏi thêm một câu nữa, đó là blockchain hiện tại đang rất là nổi, và mỗi khi có một công nghệ đó nổi lên thì mọi người luôn thắc mắc rằng nó sẽ chỉ là một cái trend nhất thời, một cái sự nổi tiếng nhất thời, hay là nó sẽ có tiềm năng cỡ phục vụ con người trong một cái dài hạn. Thì không biết là ở góc độ mà từ mỗi tầm nhìn như vậy thì anh đánh giá là cái công nghệ blockchain nó có thể đi bao xa, phát triển như thế nào ở Việt Nam? Cái công nghệ blockchain thực ra nó có, nếu mà được đánh dấu thì nó gọi là được đưa ra quan điểm, thì nó mà chưa được ra sản phẩm thì nó trước khi có Bitcoin nó khoảng độ hình như theo nhớ năm 95 nó hoàn thiện về khái niệm về hàm băm, chữ ký số, chữ ký mù. Năm 2008 thì nó mới có khái niệm về Bitcoin mà viết trên một tờ giấy, và 2009 thì mới có một đánh dấu cái mốc là cái chuỗi blockchain đầu tiên ra đời. Thì nếu như nói thế thì bây giờ blockchain nó đã trải qua cả từ thời kỳ lý thuyết đến những sản phẩm thử nghiệm và mang tính đột phá. Và cái sự bùng nổ của giá của Bitcoin nó mới tạo cho người ta hiểu được cái ứng dụng của blockchain trong tài chính. Và ngày hôm nay ấy, thì ứng dụng blockchain trong doanh nghiệp mọi người mới bắt đầu đưa vào. Thế thì nó sẽ tác động thay đổi to lớn, chắc chắn là lâu dài. Bởi vì đây nó là một cái ứng dụng mà nó tạo ra một cái phần bù, không hẳn là một phần bù mà một cái kết nối trong vấn đề về AI, vấn đề về IoT, vấn đề về làm sao mà ứng dụng được cả cái vấn đề Big Data. Nên anh tin là blockchain nó sẽ là một cái nền tảng công nghệ, chứ nó không phải là một cái mà như là một cái gọi là fashion technology. Ok, cảm ơn em nhé. Thì được biết MCV là một công ty mình lớn về truyền thông, đây là một sự kiện về blockchain về công nghệ. Không biết là hôm nay MCV mang đến sự kiện này những điều gì ạ? Như các chị đã biết thì MCV là một công ty sản xuất nội dung có thể nói là hàng đầu Việt Nam hiện nay, cũng là đơn vị quản lý các cái network của các cái social lớn nhất thế giới tại Việt Nam, như là Facebook, YouTube, TikTok. Thì đến với cái ngày hội công nghệ blockchain này, MCV đem đến đầu tiên là những cái sản phẩm mà MCV sắp ra mắt trên thị trường. Chúng tôi sắp ra mắt hai cái sản phẩm. Thứ nhất là sản phẩm Speakable. Đây là một cái sản phẩm mà giúp cho các bạn độc thân có thể tìm được một nửa của mình. Và một cái sản phẩm thứ hai dự kiến chúng tôi sẽ ra mắt ở trong quý 3
năm 2022, đó là sản phẩm Fantustar. Bên cạnh cái sản phẩm số thì chúng tôi cũng nhìn thấy được cái tiềm năng của công nghệ blockchain. Vì vậy trong các cái sản phẩm này, ngoài cái việc là những cái ứng dụng trên cái App Store, thì chúng tôi đưa vào trong đó cái công nghệ blockchain để mà token hóa các cái giao dịch ở bên trong và tạo nên một cái nền kinh tế thu nhỏ ở trong cái ứng dụng của chúng tôi. Và trên nền của cái sự kết hợp giữa sức mạnh của cái hệ thống truyền thông của MCV và cái know-how về công nghệ blockchain, thì chúng tôi cũng có một cái công ty đó là SmartLink. Thì SmartLink là công ty đóng vai trò làm bệ đỡ cho các cái dự án blockchain của MCV. Và đồng thời SmartLink cũng là một cái lên bát trong tương lai sẽ hợp tác với lại các cái đơn vị mà có những cái dự án blockchain mà cần có những cái bệ đỡ để mà phát triển ra cộng đồng. Có thể thấy đó là MCV đang thúc đẩy rất nhiều những cái hoạt động để mà mình ứng dụng công nghệ vào. Vậy thì anh có thể chia sẻ về cái tầm nhìn của tập đoàn MCV về cái việc ứng dụng các công nghệ này được không? Như các bạn đã biết thì MCV rất là mạnh về nội dung. Tôi là nhà sản xuất nội dung, nhà sáng tạo nội dung hàng đầu tại Việt Nam. Và trước đây thì phần lớn nội dung của chúng ta thì sẽ được phát trên các cái kênh truyền hình truyền thống. Và như các bạn biết thì giới trẻ hiện nay thì chúng ta đã xem trên social là nhiều. Chúng ta xem trên cái thế giới số. Thì không ngoài cái xu thế đó thì MCV cũng định hướng là phát triển các cái sản phẩm công nghệ để kết hợp giữa cái thế mạnh về sản xuất nội dung và cái thế mạnh của các cái mạng xã hội, để từ đó chúng ta kết hợp với nhau và tạo nên những cái sản phẩm mà có thể đem đến những cái nội dung mới nhất, hấp dẫn nhất cho cộng đồng. Đồng thời cũng sẽ tạo nên những cái sản phẩm giúp cho nghệ sĩ đến gần với công chúng hơn và có thể là kiếm được cái thu nhập từ những cái sản phẩm của MCV. Như vừa rồi chúng ta thấy được là mình làm sao mình ứng dụng cái blockchain, cái hệ thống token vào trong cái cộng đồng. Thì anh hãy đánh giá được cái tiềm năng của cái thị trường mà gọi là SoFi hay là fan token này tại đang như thế nào? Thực ra thì hiện nay cái social fee, trong social fee thì có một cái lĩnh vực rất là nổi, đó là fan token và NFT artist, tức là NFT cho nghệ sĩ. Thì đây là một cái lĩnh vực mà đang tăng trưởng rất là nhanh trên thế giới. Vì vậy có thể nói là Việt Nam chúng ta cũng không nằm ngoài xu thế đó. Thì chắc chắn đây là một cái xu thế nổi bật trong tương lai. Và catch up cái trend đó thì các cái sản phẩm của MCV cũng đi theo cái mô hình này. Chúng tôi cũng có những cái sản phẩm để mà khai thác trong cái lĩnh vực social fee, ví dụ như là Speakable, ví dụ như là Fantustar. Đồng thời đặc biệt là đối với cái ứng dụng Fantustar thì chúng tôi cũng tạo nên trên đó một cái sàn NFT đi vào cái thị trường là NFT hóa cho các nghệ sĩ tại Việt Nam, và không chỉ các nghệ sĩ tại Việt Nam mà còn các nghệ sĩ ở trên thế giới. Các cái dự án của MCV thì chúng tôi xác định là chúng tôi không chỉ dừng lại ở thị trường Việt Nam mà đây là những cái dự án có quy mô toàn cầu. Và có thể nói thì những cái ứng dụng Speakable hay là Fantustar là những cái ứng dụng đầu tiên trên thế giới mà chúng ta ứng dụng cái công nghệ blockchain vào để tạo nên một cái hệ sinh thái, tạo nên một cái hệ kinh tế cho cộng đồng, kết nối giữa fan hâm mộ, giữa doanh nghiệp và nghệ sĩ. Anh nhận định như thế nào về thị trường tiền điện tử Việt Nam hiện nay ạ? Theo mình thì thị trường điện tử, thị trường tiền mã hóa hiện nay của Việt Nam thì vẫn có những cái tín hiệu đáng mừng, là cái số lượng nhà đầu tư mới thì vẫn tăng cao, và cái xu hướng đầu tư thì đầu tư dài hạn là cũng tiếp tục tăng. Thì cho thấy là ở đây không phải là chỉ là việc họ đầu cơ, mà là người dùng đang có những cái khoản đầu tư nó gọi là về long term, về lâu dài. Và bên cạnh đấy thì là có những cái dự án, những cái startup về GameFi hay là NFT của ngay bản thân những cái đội ngũ của người Việt Nam chúng ta thì đang rất là thành công. Và mình nghĩ là đấy là một cái tín hiệu đáng mừng. Và trong năm nay thì cũng sẽ, mặc dù là thị trường lên xuống, nhưng mà xu hướng chính thì chắc là chúng ta sẽ có những cái tăng trưởng tốt nữa. Những lợi thế hay tiềm năng tại thị trường Việt Nam? Thì có lẽ là lợi thế mà tiềm năng của thị trường Việt Nam thì chúng ta có thể thấy là chúng ta có một cái dân số trẻ. Các bạn trẻ bây giờ cũng rất là tài năng, tiếp xúc internet rất là sớm. Nhưng mà bên cạnh đó thì là cũng là một cái đam mê về đầu tư, về tài chính. Nhưng mà vừa rồi thì ở trong sự kiện này thì anh cũng có gặp hai cô cũng là lớn tuổi nhưng mà rất là thành thạo về công nghệ, thì cho thấy là cái việc mà
tại thị trường Việt Nam thì cái việc đầu tư về công nghệ, về tài chính nó không chỉ bó hẹp ở những người trẻ mà ngay cả những người lớn tuổi, những người chỉ cần có cái đam mê về đầu tư về công nghệ là tài chính là được, nên là thị trường Việt Nam là thị trường cực kỳ là tiềm năng. Mục tiêu của em đến với sự kiện lần này thì là gì ạ? Mục tiêu của Binance đến với cái sự kiện lần này thì rất đơn giản thôi, thì bên anh thì tiếp tục là giới thiệu đến người dùng đam mê công nghệ blockchain và tiền mã hóa những cái sản phẩm trong hệ sinh thái của Binance. Thì anh có thể giới thiệu qua đó là Binance Exchange là sàn giao dịch. Bên cạnh đó bên anh có Binance NFT là sàn giao dịch về những cái tài sản số về NFT mới. Bên cạnh đó thì cũng có là Binance Lab. Binance Lab là một em có thể tưởng tượng đó là một cái phần của Binance để tìm kiếm những cái startup công nghệ trong blockchain, trong crypto và đầu tư, hay là có thể thành công mà chúng ta cũng đã từng được biết đó là với ACBinity hoặc là Coin98 là những cái startup kỳ lân mà của Việt Nam mà được Binance Lab và cũng hỗ trợ và đầu tư. Và bên anh có là Binance Academy, đó là một nền tảng giáo dục về tiền mã hóa và blockchain miễn phí dành cho tất cả mọi người. Và Binance Charity, đó là một cái quỹ từ thiện mà Binance sử dụng để hỗ trợ, và trong đợt dịch Covid vừa rồi thì Binance Charity cũng hỗ trợ chính phủ Việt Nam, hỗ trợ người dân Việt Nam để chống lại dịch Covid. Và bên anh cũng có một cái kế hoạch là trồng hàng trăm nghìn cây xanh cho Việt Nam trong thời gian tới. Và qua sự kiện lần này thì Binance cũng muốn một lần nữa chứng minh và khẳng định cái vị thế hàng đầu của mình tại thị trường Việt Nam. Cái việc mà hiệp hội blockchain được thành lập là nó đã mang đến rất nhiều cái ảnh hưởng lên trên thị trường. Như vậy thì KDChain sẽ làm gì để mà mình tận dụng những cái sự thay đổi này? Thì thực ra là từ 2018 mình vào ngành thì mình đã chứng kiến qua rất là nhiều cái liên minh tự phát về blockchain. Thì cho đến hôm nay thì đã có một cái ban ngành cụ thể như là Bộ Nội vụ đã tham gia và làm cho cái hiệp hội liên minh này nó trở thành một cái official, một cái chính thức mà có sự tham gia quản lý của nhà nước vào. Thì đây là một cái điểm rất sáng cho thấy cái sự quan tâm của chính phủ và sự dẫn đường của chính phủ vào trong cái hiệp hội blockchain, trong một cái ngành mà nó còn khá mới mẻ và người ta gọi đấy là vùng xám. Thì mình nghĩ đây là một những cái biến chuyển tích cực, cùng với lại việc mà Prime Minister là thủ tướng của Việt Nam vào năm trước đã công bố blockchain là một trong 4 cái công nghệ lõi tiên phong đi cùng Big Data và AI. Thì trong kế hoạch phát triển công nghệ từ năm 2020 đến 2025 thì mình nghĩ đây là một cái tổ chức mà có cấu trúc cụ thể, nên là nó sẽ dẫn dắt được cái toàn cảnh blockchain nói riêng và cái nền công nghệ của Việt Nam nói chung đi theo chiều hướng nhanh nhất. Tiếp theo nữa về KDChain thì mình nghĩ là bởi vì bên mình là một cái infra, một cái nền tảng, một cái công nghệ nền tảng đại diện cho Việt Nam, được xây bởi người Việt Nam, cho nên đây là một trong những cái tự hào dân tộc mà mình nghĩ là đây là một điểm rất là sáng. Thì ở trong một cái liên minh như này bắt buộc phải có một đơn vị blockchain tham gia vào thì nó mới là được gọi là có một cái đơn vị blockchain đứng sau nó. Thì mình nghĩ là KDChain rất là may mắn được là đơn vị duy nhất được tham gia trong cái hiệp hội này để cùng coi như là một cái ví dụ cho các sản phẩm blockchain. Thì mình nghĩ là KDChain, một trong những điểm sáng của KDChain đó là cái goal về mass adoption, nghĩa là cái áp dụng đại trà của KDChain. Bên mình có hai chiều hướng phát triển, một là vừa tham gia đánh vào thị trường crypto, và cái thứ hai là non-crypto user, nghĩa là khi vào hiệp hội này rồi thì bên mình phát triển cả hai hướng như thế, nó rất là mạnh. Vì sao? Bởi vì khi crypto user về ngách về crypto thì bên mình phát triển để làm sao cho nó sharp, cái phần crypto user nó sâu hơn. Ngoài ra còn onboard được các enterprise, các business truyền thống lên trên blockchain của bên mình để làm sao cho cái tệp user trong blockchain nó mở rộng hơn rất là nhiều. Cảm nhận của mình khi mà cái hiệp hội blockchain Việt Nam được thành lập. Hiệp hội blockchain Việt Nam được thành lập là một cái tín hiệu đó là một tín hiệu đáng mừng, tại vì cái thị trường đây là một cái bước đầu tiên mà chúng ta sẽ có một cái hiệp hội là trực thuộc các bộ ban ngành của chính phủ, và nó sẽ là những cái viên gạch đầu tiên để hợp pháp hóa cái ngành công nghiệp blockchain ở Việt Nam. Với tư cách là đơn vị của Cổng Trời thì cái sự thành lập này theo anh là nó có ảnh hưởng như thế nào đến với Cổng Trời? Là đại diện của Cổng Trời thì tôi thấy đây là một cái sự ra đời của hiệp hội sẽ là một cái bước chuyển mình sâu sắc và sẽ ảnh hưởng không chỉ Cổng Trời nói riêng mà của toàn bộ cái ngành công nghiệp về blockchain ở Việt Nam nói chung. Cụ thể là từ đây là cái sự ra đời của hiệp hội sẽ là đối với Cổng Trời là hợp pháp hóa những cái chuyển giao những cái tài sản số ở Việt Nam. Như vậy thì Nhân Đan có thể chia sẻ thêm về những cái
cái tầm về cái ý định sắp tới của Cổng Trời khi mà có cái điều kiện mới như thế này, chúng ta sẽ tận dụng nó như thế nào? Sau khi hiệp hội ra đời thì Cổng Trời sẽ tiếp tục cái sứ mệnh của mình là một cái marketplace, là một cái nơi để chuyển giao cái tài sản số ở Việt Nam. Ngoài ra thì dự án của Cổng Trời cũng sẽ là một cái ví dụ mà tuyệt vời để chúng ta sẽ có ban hành những cái bộ khung pháp lý về chuyển giao tài sản số. Trong các công ty tham gia sự kiện ngày hôm nay thì chị ấn tượng với công ty nào nhất ạ và tại sao? Đến với lễ công bố ngày hôm nay thì mình thấy có rất nhiều đơn vị đến tham gia, nhưng mình đặc biệt ấn tượng với đơn vị MCV. Theo như mình được biết thì hôm nay MCV mang đến blockchain một ứng dụng là Speak Couple. Ngoài ra mình còn được biết là MCV có 15 năm kinh nghiệm hoạt động sáng tạo nội dung trên các nền tảng mạng xã hội với rất nhiều cái chương trình mà nổi tiếng như là Bạn Muốn Hẹn Hò này, Vợ Chồng Son này, với cả cùng với các celeb mà cũng rất quen thuộc với mọi người như kiểu anh Quyền Linh và chị Lệ Quyên. Thì đây là lần đầu tiên em được tham gia một cái sự kiện nó có quy mô hoành tráng như thế này, và hầu hết những cái gian hàng ở đây thì đều là những cái sản phẩm về blockchain, đều những sản phẩm hàng đầu hiện nay của Việt Nam. Và những cái khách mời thì khách mời đều là những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực blockchain của Việt Nam. Thì hôm nay em cảm thấy học được rất là nhiều bổ ích qua ngày hôm nay. Anh nhận định như thế nào về cái blockchain tại Việt Nam hiện nay? Vâng. Với cương vị là một người sinh viên năm 4 thì em chưa có nhiều cơ hội được trải nghiệm trong cái lĩnh vực blockchain này. Và tuy nhiên thì sau cái buổi nói chuyện của những chuyên gia hàng đầu thì em cảm nhận được là blockchain nó đang là một cái xu thế trong tương lai của Việt Nam và của toàn thế giới. Và em cảm thấy đây là một ngành nghề rất là tiềm năng. Trong các công ty tham gia sự kiện ngày hôm nay thì anh chị ấn tượng với công ty nào nhất và tại sao ạ? Này thì em nghĩ là trong tất cả những cái gian hàng hoặc là những cái công ty tham gia cái sự kiện này ngày hôm nay, em ấn tượng nhất với công ty có tên là Fudago. Cái công ty đấy thì em được tìm hiểu thì nó là một cái sàn thương mại điện tử ấy. Nó liên kết với Amazon thì mình có thể mua các sản phẩm quốc tế về một cách dễ dàng hơn. Và một điều ấn tượng hơn về công ty đấy đó là có nhiều chị xinh đẹp ở đấy. Đối với cảm nhận của em thì sự kiện này là một sự kiện rất là lớn và quy tụ rất nhiều nhân tài trải dài từ Bắc và Nam. Bên cạnh đó thì cũng có rất nhiều đơn vị đồng hành và rất nhiều gian hàng ở đây. Và em cảm giác là sự kiện này đã đưa blockchain Việt Nam lên một tầm cao mới và đưa kiến thức đến với nhiều người hơn ạ. Anh chị nhận định như thế nào về blockchain tại Việt Nam hiện nay ạ? Với em thì blockchain ở Việt Nam hiện nay thì không còn quá xa lạ với các bạn trẻ, nhưng mà đối với những người trung tuổi hơn thì người ta vẫn chưa có nhiều kiến thức về những cái công nghệ mới này. Và em mong là blockchain ở Việt Nam sẽ có thể đưa kiến thức trải rộng hơn với tất cả mọi người, với rất nhiều đối tượng, và nó cũng sẽ mang lại nhiều cái lợi ích tốt hơn cho kinh tế Việt Nam nói chung ạ. Kính thưa quý vị, thông qua lễ ra mắt của Hiệp hội Blockchain Việt Nam và sự chia sẻ của rất nhiều các đơn vị cũng như các quan khách tham gia trong sự kiện, thì chúng ta có thấy được rằng đó là có rất nhiều những ý tưởng khi áp dụng vào công nghệ blockchain và như những tầm nhìn có thể tạo ra rất nhiều giá trị cho xã hội. Nhưng tuy nhiên, để có thể hiện thực hóa những ý tưởng, những tầm nhìn cũng như có thể làm sao khai thác được tối đa cái tiềm năng của công nghệ blockchain để làm lợi ích cho con người, thì phải có sự bắt tay và hợp tác của rất nhiều bên, các cơ quan ban ngành, các cá nhân quan tâm và các tổ chức đang làm việc trong lĩnh vực này. Vì không một ai có thể một mình mà phát huy hết được những tiềm năng và sức mạnh vốn có của công nghệ blockchain. Và đó cũng là toàn bộ nội dung của Toàn Cảnh Blockchain hôm nay. Xin cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị. Đừng quên khung giờ phát sóng của chương trình là 19 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh YouTube, Facebook Toàn Cảnh Blockchain và kênh TikTok Blockchain News. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.